Bản tin COVID-19 ngày 24 tháng 8, 7.663 ca ra viện, 7 tỉnh không ghi nhận ca mới. Bộ Y tế cho biết trong ngày 24 tháng 8 cả nước ghi nhận 10.811 ca COVID-19 tại 43 tỉnh thành. Đến nay có 11 tỉnh thành không có ca lây nhiễm thứ phát, ca nhiễm mới trong 14 ngày. Tính từ 18 giờ 30 phút ngày 23 tháng 8 đến 18 giờ ngày 24 tháng 8, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 10.811 ca nhiễm mới, trong đó 14 ca nhập cảnh và 10.797 ca ghi nhận trong nước tại 43 tỉnh thành, với 6.780 ca cộng đồng. Cụ thể, tại thành phố Hồ Chí Minh 4.627 ca, Bình Dương 3.628, Đồng Nai 799, Long An 393, Khánh Hòa 203, Đồng Tháp 162, Đà Nẵng 153, Tây Ninh 105, Tiền Giang 93, Cần Thơ 72, Hà Nội 66, Bà Rịa Vũng Tàu 64, Kiên Giang 61, Bình Thuận 56, Sóc Trăng 42, An Giang 42, Nghệ An 28, Phú Yên 24, Đắk Lắk 21, Bình Phước 20, Thừa Thiên Huế 13, Bến Tre 12, Vĩnh Long 11, Quảng Nam 11, Hà Tĩnh 10, Hậu Giang 9, Quảng Trị 9, Sơn La 9, Bạc Liêu 7, Lạng Sơn 7, Trà Vinh 6, Thanh Hóa 5, Lâm Đồng 5, Bình Định 5, Ninh Thuận 4, Gia Lai 3, Bắc Ninh 3, Bắc Giang 3, Quảng Bình 2, Quảng Ngãi 1, Hà Nam 1, Hải Phòng 1, Cà Mau 1. Như vậy, trong 24 giờ qua số ca nhiễm ghi nhận trong nước tăng 531 ca, trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh tăng 376 ca, Bình Dương tăng 445 ca, Đồng Nai tăng 176 ca, Long An tăng 5 ca, Khánh Hòa tăng 78 ca. Kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 369.267 ca nhiễm, đứng thứ 66 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ. Với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 168 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 3.756 ca nhiễm. Kể từ đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, cả nước ghi nhận 365.152 ca COVID-19, trong đó có 159.501 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay có 7 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Quảng Ninh, Bắc Kạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang có 4 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua. Kon Tum, Thái Bình, Hải Phòng, Điện Biên. Về tình hình điều trị, trong ngày có 7.663 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 162.279 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị ICU 706 ca, số bệnh nhân nguy kịch đang điều trị ECMO 27 ca. Ngày 24 tháng 8, Tiểu ban điều trị của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 thông báo trên hệ thống thông tin thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19 ghi nhận 348 ca tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh 292, Bình Dương 35, Đồng Nai 4, Đồng Tháp 3, Tiền Giang 3, Bà Rịa Vũng Tàu 2, Sóc Trăng 2, An Giang 1, Bến Tre 1, Bình Định 1, Bình Thuận 1, Ninh Thuận 1, Quảng Nam 1, Thừa Thiên Huế 1. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến ngày 24 tháng 8 là 9.014 ca, chiếm tỷ lệ 2,4% so với tổng số ca mắc và tương đương với tỷ lệ tử vong do COVID-19 trên thế giới. Về tình hình tiêm chủng, đến nay Việt Nam đã tiêm được 17.647.353 liều, trong đó tiêm một mũi là 15.725.040 liều, tiêm mũi 2 là 1.922.313 liều. Riêng tại thành phố Hồ Chí Minh, tính đến ngày 23 tháng 8, thành phố Hồ Chí Minh đã tiêm được hơn 5,4 triệu liều vaccine phòng COVID-19, trong đó hơn 900.000 liều vaccine Verocell.